Hello, xin chào tất cả mọi người. Hôm nay mình lại tiếp tục giải thêm một bài list code nữa. Và bài hôm nay mình sẽ giải đó là bài số 36, Valid Sudoku. Ở trong bài này, mình sẽ có một cái bảng Sudoku. Có size là 9x9. Sudoku là một trò chơi giải đố. Đây là cái bảng Sudoku và mình phải điền những con số vô những cái ô trống này. Luật chơi của Sudoku rất đơn giản. Với tất cả các hàng ngang, mình phải đảm bảo rằng những cái ô này không chứa số trùng lặp nhau. Ở đây một hàng ngang mình sẽ có 9 ô, vậy thì 9 ô này phải chứa tất cả các số từ 1 đến 9. Không ô nào được trùng nhau và mình cũng phải làm y chang như vậy cho hàng dọc. Và một cái bảng lớn này nó sẽ chia ra làm 9 cái bảng nhỏ. Thì ở đây là một cái bảng con. Ở trong cái bảng con này nó cũng sẽ có 9 ô và mình phải đảm bảo rằng những cái ô ở trong bảng con này không được trùng lặp số với nhau. Tức là nó vẫn sẽ có những cái giá trị từ 1 đến 9. Mình sẽ lấy một ví dụ để giải một ô nhé. Mình muốn giải cái ô này sẽ phải chứa những cái số từ 1 cho đến 9. Hoặc là mình có thể ghi lại như vậy. Mình sẽ set hàng ngang tại cái ô mình đang giải. Nó đã có những số 5, 3 và 7. Mình sẽ loại 5, 3 và 7. Mình set cái hàng dọc. Trên hàng dọc này có một số 8. Vậy thì mình cũng không được chọn số 8 cho cái ô này. Mình set cái bảng con. Cái bảng con này ngoài những số mình đã loại ra còn số 6 và số 9 nữa. Mình cũng không được quyền điền số 6 và số 9 cho cái ô này. Lúc này mình chỉ còn lại những số 1, 2, 4 thôi. Những cái ô khác mình cũng làm y chang như vậy. Và sau đó mình sẽ kết hợp những cái manh mối này lại với nhau và loại dần cho tới khi còn một số. Thì đó là cái cách để mình giải cái game này. Tuy nhiên ở trong bài này người ta không bắt mình giải cái Sudoku này mà người ta muốn mình kiểm tra xem cái board này nó có hợp lệ hay không hợp lệ. Mình phải lưu ý rằng cái bảng hợp lệ không có nghĩa là nó giải được. Mình chỉ cần kiểm tra xem cái input này nó có hợp lệ hay không. Còn chuyện giải được hay không thì mình sẽ tính sau. Nó sẽ có trường hợp cái bảng này hợp lệ nhưng mà không giải được. Thì như mình đã nói, một cái bảng Sudoku hợp lệ thì nó phải thỏa mãn ba cái tính chất này. Với những ô cho sẵn này, nó phải thỏa mãn điều kiện là ở trong một hàng ngang hoặc là ở trong hàng dọc hoặc là ở trong cái bảng con không có những cái số nào trùng lặp. Ở đây là một cái bảng Sudoku hợp lệ tại vì nó thỏa mãn ba tính chất trên. Nhưng ví dụ như mình sẽ có một số 5 ở ngay đây, vậy thì trên cái hàng ngang này nó có hai số 5 trùng lặp thì lúc này cái bảng Sudoku của chúng ta sẽ không hợp lệ nữa và mình sẽ trả về false. Tương tự nếu như mà số 5 cùng ở trên một hàng dọc hoặc là ở chung một cái bảng con thì nó cũng sẽ không hợp lệ. Ở trong bài này mình lại tiếp tục dùng hash map. Đây là một cấu trúc lưu trữ dữ liệu dưới dạng key value pair. Vậy thì mình phải chọn cái key như thế nào, cái value như thế nào cho hợp lệ. Thì bây giờ mình sẽ đi vô cách giải nhé. Để kiểm tra một cái bảng Sudoku của mình nó có hợp lệ hay không, sẽ có 3 điều kiện. Thứ nhất là những cái hàng ngang của nó phải hợp lệ. Thứ hai là hàng dọc. Và thứ ba là những cái bảng con mình sẽ gọi là square. Vậy thì mình sẽ tạo ra ba cái hash map cho ba cái điều kiện này. Khi nói về hash map, mình đang nói về cái dữ liệu key value. Về bản chất thì cái bảng Sudoku này là một cái bảng hai chiều. Nó sẽ có các số index từ 0, 1 cho tới 8. Hàng số 0 của mình sẽ có những số là 5, 3 và 7. Hoặc là hàng số 1 của mình sẽ có những số là 6, 1, 9 và 5. Nghĩa là mình đi dọc theo cái hàng ngang này. Khi mà mình scan qua những con số này, mình sẽ thêm nó vào cái hash map của mình, cái hash map row của mình. Key của mình sẽ là cái index cái hàng ngang đó và value của mình sẽ là một cái mảng hoặc là một cái hash set của những con số nằm trên hàng ngang đó. Ở đây ví dụ mình có thêm một thằng số 5 nữa. Vậy thì khi mà mình tới thằng này, mình chuẩn bị thêm cái số 5 vô cái mảng này thì ở đây mình thấy nó đã xuất hiện số 5 rồi. Lập tức mình biết rằng cái điều kiện row trong cái bảng Sudoku này nó không thỏa mãn. Mình sẽ return false. Với column thì cũng như vậy. Nó cũng sẽ được đánh số từ 0 cho đến 8. Thì key của mình cũng sẽ là index tại những hàng dọc đó. Và value của mình sẽ là dãy số ở trên cái hàng dọc đó. Trong trường hợp là các số từ 5, 6, lặp là mà mình cũng phải làm như vậy cho tất cả các hàng dọc luôn. Qua cái hash map square này nó sẽ hơi khó một tí. Một cái bảng lớn của mình được chia làm 9 bảng con. Ở đây mình gọi cái bảng con đầu tiên nó sẽ có index là 0, tiếp theo là 1 và tiếp theo là 2. Column của nó sẽ là từ 0, 1 và 2. Ví dụ như cái bảng đầu tiên này nó sẽ có tọa độ là 0, 0. Trên cái bảng con ở cái tọa độ này mình sẽ có những số là 5, 3, 6, 9, 8. Nó cũng sẽ như vậy, nó sẽ có một cái tọa độ khác nhau. Bảng con kế bên này nó sẽ có tọa độ là 0, 1. Giữa những con số ở trong cùng một cái bảng
Nếu như những con số nào trùng lặp nhau thì mình biết rằng cái bảng này không hợp lệ. Và một lần nữa mình sẽ trả về false. Mình đi tới cuối mảng mà mình chưa gặp trường hợp nào không hợp lệ thì mình sẽ trả về true. Chỉ đơn giản là như vậy thôi. Mình sẽ phân tích time complexity một tí. Cái bảng của mình nó có size là 9 x 9 là sẽ bằng 81. Có nghĩa là mình có 81 ô. Mình sẽ đi qua từng ô. Và mỗi lần mình đi qua từng ô mình sẽ insert nó vô cái hashmap row, cái hashmap column và cái hashmap square. Chung quy lại, thời gian thực thi của mình sẽ là O of 81. Số 81 này là constant, mình có thể viết lại thành O of 1. Và space complexity của mình, với mỗi một cái hashmap, mình sẽ tốn O of 81. Ở đây mình có 3 cái hashmap, và mình có thể rút gọn lại thành O of 1. Vì chung quy lại, time complexity của mình sẽ là một cái constant, và space complexity của mình cũng sẽ là một cái constant. Việc đầu tiên mình làm là mình sẽ định nghĩa row và column của cái bảng này. Mình sẽ có 3 cái hashmap. Row sẽ bằng default dictionary. Ở đây mình chọn cái value mặc định của mình sẽ là một cái set. Mình cũng có y chang như vậy cho column. Và với lại cái bảng con mình sẽ gọi là square. Mình sẽ đi qua từng phần tử trong cái bảng này. For R in range rows và for C in range columns. Về cơ bản thì mình đang duyệt về một cái bảng hai chiều. Mình sẽ có những cái logic nào. Đầu tiên, nếu như cái ô hiện tại của mình nó rỗng, có nghĩa là nó bằng dấu chấm, thì mình sẽ đi tiếp. Tại vì mình chỉ cần set những cái ô mà có chữ số thôi. Mình đang cần biết là cái bảng này nó có hợp lệ hay không hợp lệ, chứ mình không cần biết là cái bảng này nó có giải được hay không. Là những cái ô nào mà không có số, mình sẽ bỏ qua. Mình sẽ thêm vô cái hash map hàng ngang của mình tại vị trí R. Mình sẽ thêm cái số tại board RC này. Và tại hash map column mình cũng như vậy luôn. Mình sẽ append board tại R và C. Và cái square này mình lấy tọa độ của cái bảng con như thế nào thì sẽ bằng cách R chia 3 và C chia 3. Mình quên mất ở đây là một cái set nên là mình sẽ không append được mà mình phải add nó. Nó không có method append. Mình sẽ thêm cái số tại board C và R. Trước khi mình thêm cái số này vô cái hash map, mình phải check xem cái số này nó đã có sẵn ở trong cái hash map chưa. Tại vì mình cần những cái hàng dọc, những cái hàng ngang, những cái bảng con này là những con số duy nhất không trùng nhau. Nếu như mà chúng xuất hiện 2 lần rồi thì mình lập tức mình chạy về false luôn. If board OC của mình đã xuất hiện ở trong hàng ngang tại vị trí R, hoặc nó xuất hiện ở trên cái hàng dọc tại vị trí C, hoặc nó xuất hiện ở trong cái bảng con mà chứa nó là in square tại vị trí là R chia 3 và C chia 3, thì mình sẽ lập tức return false luôn. Còn không thì mình sẽ thêm số này vô hash map và tới cuối cùng mình chỉ việc return true. Như hồi nãy mình đã nói, time complexity của mình sẽ là O of 1 và space complexity của mình cũng sẽ là O of 1. Tại vì ở trong cái bài này bảng của mình luôn cố định là 9 x 9. Cảm ơn các bạn đã xem. Nếu như các bạn có thắc mắc thì có thể để lại bình luận ở bên dưới. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.